Ở cuối tập 239, sau khi thi triển tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy, Đường Hạo đã đập tan hư ảnh cá sấu, khiến cho Kim Ngạc Đấu La vô cùng khiếp sợ. Cũng trong lúc đó, ở giữa không trung, Đường Khiếu đang một mình cân 3 tinh cung phụng của Vũ Hồn Điện. Đối diện với công kích của Thanh Loan và Hùng Sư Đấu La đang phóng đến, Đường Khiếu đã ngay lập tức phóng thích ra Hạo Thiên Chùy. Cây chùy này thoạt nhìn không thua kém Hạo Thiên Chùy trong tay Đường Hạo là mấy. Khi hai vị cung phụng kia vừa tiến lại gần, Đường Khiếu thân hình khẽ động, Hạo Thiên Chùy quét ngang qua, rất nhanh đã đập thẳng vào bụng của Thanh Loan Đấu La. Không dừng lại ở đó, thân thể ông tiếp tục di chuyển. Khi cả ba người kia còn đang ngơ ngác, không biết chuyện gì xảy ra, thì Đường Khiếu đã phóng thích ra tuyệt kỹ của Hạo Thiên Tông. Khoảnh khắc thân hình Đường Khiếu xuất hiện lại ở giữa trung tâm, một luồng sóng xung kích ngay lập tức phóng ra những tia lôi điện, hất tung cả ba vị phong hào đấu la 97 cấp của Vũ Hồn Điện. Mặc dù so về cấp độ hồn lực, Đường Khiếu cũng chỉ ngang ngửa với những người này, thế nhưng ngay tại khoảnh khắc ông hất bay cả ba vị kia không khỏi khiến cho mọi người kinh hãi. Có rất nhiều bạn lúc này sẽ cảm thấy Đường Khiếu được búp quá đà vì chi tiết này có vẻ hơi ảo, thế nhưng theo mình điều này là hoàn toàn có thể. Lúc trước, Quang Linh Đấu La đã bị Đường Khiếu đánh cho bị thương không nhẹ. Hai người còn lại sau khi chiến đấu với Kiếm Đấu La và Cốt Đấu La, hồn lực không thể phủ nhận là đã có sự suy giảm. Đối diện với Đường Khiếu đang có full 100% năng lượng, cùng việc suốt mấy chục năm qua không có chiến đấu, khí thế lúc này được ông thể hiện ra hoàn toàn áp đảo. Trận đấu này có thể thấy Đường Khiếu đánh với một tâm thế hết sức sảng khoái, mỗi một đòn công kích của đối phương phóng đến đều được ông vung chùy đáp trả một cách quyết liệt. Lúc này, sau khi đơn thể công kích không thành, cả ba vị cung phụng kia đồng thời phóng đến. Đối diện với đối thủ có sức mạnh không hề nhỏ, Đường Khiếu gầm lên một tiếng. Ngay sau đó, ông đã phóng thích ra Hạo Thiên Chân Thân. Ngay lúc này, Khiếu Thiên Đấu La cùng với bản thể Hạo Thiên Truy như hòa làm một, khí thế trên người bạo phát khiến ai ai cũng phải kinh hãi. Cũng trong lúc đó, ở tại Thiên Sứ Thần Điện, Thiên Nhận Tuyết vẫn đang trong quá trình hoàn thành khảo hạch của Thiên Sứ Thần. Thế nhưng, ngay tại khoảnh khắc nàng quyết định đập tan xiềng xích trên người Sa Gia mình, Thiên Sứ Hắc Ám lần nữa đã trỗi dậy. Chính việc hành động mang tính cảm xúc này của Thiên Nhận Tuyết khiến cho tâm ma của nàng xuất hiện và trở nên mạnh mẽ. Nhìn theo bóng dáng nàng đang đỡ Thiên Đạo Lưu đứng dậy, Thiên Sứ Hắc Ám đã tiến lại gần. Ngay lập tức, Thiên Nhận Tuyết như bị đưa vào ảo cảnh bóng đêm. Thân thể yếu ớt khiến nàng chỉ có thể chống đỡ bởi Thiên Sứ Thanh Kiếm, mà xung quanh nàng, theo tiếng bước chân người kia đi đến, vô số thân ảnh lúc này đã bao vây nàng ở bên trong. Thiên Sứ Hắc Ám đi đến trước mặt Thiên Nhận Tuyết, khẽ nâng khuôn mặt xinh đẹp của nàng lên, sau đó dùng lực ở cổ tay bóc mạnh vào cằm nàng. Lúc này, ả ta nở một nụ cười quỷ dị lên tiếng. Thiên Nhận Tuyết, ngươi chẳng phải luôn khao khát được trở thành thần hay sao? Được, ta sẽ thay ngươi thực hiện ước muốn này. Trở lại Gia Lăng Quan, ở phía bên kia tường thành, sau khi đánh lui Kim Ngạc Đấu La, Đường Hạo không có tiếp tục phát động công kích mà quay qua phía đối phương hùng hồn nói: dựa vào ngươi còn chưa đủ, mau gọi Thiên Đạo Lưu đến đây ứng chiến đi. Sau đó, ông quay qua Đường Tam trầm giọng nói: Tiểu Tam, chúng ta đi, xem ai dám đuổi theo. Và quả thật, không một ai lúc này có mặt ở Gia Lăng Quan có cái gan ấy. Nhìn theo bóng dáng hai người rời đi, Hùng Sư Đấu La tức giận nói: chẳng lẽ cứ để hắn đi dễ dàng như vậy sao? Đáp lại một lời này, Kim Ngạc cau có lên tiếng: ngươi có bản lĩnh thì đuổi theo đi, cũng không nhìn xem tình thế bây giờ là như thế nào à? Dẫn các đệ tử Hạo Thiên Tông che chở đại quân rút lui, bản thân thì ngăn cản ba tinh cung phụng. Khi rời khỏi Gia Lăng Quan, Đường Khiếu nhìn thấy một màn này của Đường Hạo, ánh mắt của ông có chút mờ đi. Tuy nhiên, Hạo Thiên Truy trong tay lại càng trở nên cường hãn, không nhân nhượng đánh cho ba tên cung phụng chỉ ở trong cửa thành không thể lao ra. Hạo Thiên Đấu La của Hạo Thiên Tông rốt cuộc đã trở về. Cái danh hiệu Hạo Thiên Đấu La này tại Hạo Thiên Tông không phải đại biểu cho người có hồn lực mạnh nhất mà là người chính thức mạnh nhất. Từng là đương thân, đến bây giờ lại thuộc về Đường Hạo, khí thế hùng bá thiên hạ, đứng ngay trên Gia Lăng Quan, một chuôi Hạo Thiên nở rộ với vô vàn uy thế oanh kích xuống, cũng đồng dạng tuyên cáo là Hạo Thiên Tông đã trở về. Đường Tam sau khi được phụ thân dẫn đi, lúc này đã tụ họp với đội quân Thiên Đấu Đế Quốc. Nhìn tình hình trước mắt, hắn không khỏi cảm thấy biết ơn cha mình và đại bá. Nếu hôm nay không có hai người bọn họ và việc quân Hạo Thiên Tông đến kịp, e rằng Thiên Đấu Đế Quốc lúc này lành ít dữ nhiều. Hiện tại, nếu muốn tiếp tục công phá Gia Lăng Quan, chỉ còn một cách cuối cùng. Đến đây thì cũng hết tập 240 Đấu La Đại Lục. Do phía nhà đài thông báo từ tập 239, thời lượng phim sẽ giảm còn 10 phút, cho nên mọi tình tiết sẽ diễn ra hơi chậm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.